Hàn Quốc vừa tuyên bố sẽ sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo nhằm hỗ trợ điều tra chống rửa tiền. Robot hình người có tên là Kaleido được thiết kế để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn tại những khu vực thảm họa. Cách mạng công nghiệp lần tư thì nó là một cái phát triển nhảy vọt của loài người trên rất là nhiều cái mặt của đời sống xã hội. Và Việt Nam đã chủ động tham gia cuộc cách mạng 4.0, mở ra triển vọng cho các lĩnh vực, ngành nghề mới. Lô hàng camera giám sát an ninh tích hợp trí tuệ nhân tạo đầu tiên đã được tập đoàn công nghệ BKAV xuất khẩu sang thị trường Ấn Độ. Nhưng trong tương lai gần, chúng ta đang đứng trước nguy cơ thiếu hụt đội ngũ nhà khoa học, kỹ sư công nghệ, máy tính, v.v. để thúc đẩy nghiên cứu và phát triển những phát kiến mới. Nó là một cái cảnh báo rất là nghiêm trọng liên quan đến việc là chúng ta sẽ bị thiếu hụt cái nguồn nhân lực liên quan đến khoa học kỹ thuật trong tương lai khi mà cái cuộc cách mạng công nghiệp lần tư đang được triển khai rất là mạnh mẽ tại tất cả các nước. Khi mà cái nguồn nhân lực vừa không đủ mà lại yếu thì rõ ràng là tất cả các hoạt động đều rất là khó để đạt được cái sự thành công. Điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ lãng phí cơ hội để nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế cũng như hiện đại hóa quốc gia. Em rất là sợ môn tự nhiên và không thích học môn tự nhiên bởi vì nó khá là khó và khó tiếp thu, cũng khó nhớ. Không chỉ riêng Minh Anh, nhiều học sinh cũng có suy nghĩ như vậy. Theo số liệu thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong 4 năm từ năm 2019 đến năm 2022, số thí sinh chọn tổ hợp khoa học xã hội khi thi tốt nghiệp luôn lớn hơn tổ hợp khoa học tự nhiên từ 18% đến gần 24%. Cái bài học về việc là học sinh không còn hứng thú với các môn khoa học kỹ thuật công nghệ toán mà gọi chung là STEM, nó đã xảy ra ở các nước phát triển trong một thời gian rất là dài, 80-90. Đấy là lý do mà tại sao giáo dục STEM ra đời ở Mỹ, bởi vì là liên quan đến chính sách nguồn nhân lực, thiếu cái nhân lực liên quan đến khoa học kỹ thuật công nghệ toán. Trong chương trình giáo dục STEM, các môn khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán không giảng dạy độc lập mà tích hợp lại thành một môn học thông qua phương pháp giảng dạy bằng dự án, trải nghiệm và thực hành. Nó không còn rời rạc, nó không còn tập trung vào việc là giải bài tập, nó không còn tập trung vào cái việc là tính toán lý thuyết mà nó sẽ tập trung vào việc là ứng dụng thực tiễn trong cuộc sống. Thực hành không phải khái niệm mới trong giáo dục. Tuy nhiên, vận dụng kiến thức liên môn để giải quyết vấn đề thực tiễn từ đời sống là điểm khác biệt của STEM. Và vì thế giúp học sinh phát triển năng lực tư duy khoa học, sáng tạo và giải quyết vấn đề. Lợi ích này vô cùng quý giá, nhất là với các quốc gia có nền công nghiệp phát triển đang khao khát nguồn nhân lực để tạo ra các bước tiến mới như Mỹ, Úc, Phần Lan, Canada, Nhật Bản hay Hàn Quốc. Và những nước này đã nhanh chóng nắm bắt cơ hội, triển khai giáo dục STEM với các chính sách ưu tiên, đặc biệt tại Mỹ. Nước Mỹ được mệnh danh là một cái nôi của khoa công nghệ trong thời gian những năm gần đây. Thế thì tại sao họ lại làm được như vậy? Bởi vì người ta có một cái chính sách rất là lớn liên quan đến giáo dục STEM. Từ tất cả các đời tổng thống đều có những cái chính sách rất là cụ thể liên quan đến việc là chi bao nhiêu ngân sách cho giáo dục STEM. Tại Việt Nam, giáo dục STEM cũng được khuyến khích trong chương trình giáo dục phổ thông quốc gia năm 2018 và đã được triển khai thí điểm ở một số địa phương từ năm 2006. Song, cho tới nay, việc triển khai vẫn gặp nhiều khó khăn, đặc biệt ở những vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa. Mình chưa hình dung ra là hình thức giáo dục STEM là hình thức giáo dục như thế nào và yêu cầu của hình thức giáo dục STEM đó với cá nhân học người dạy và đối với lại học sinh. Triển khai thực hiện các chủ đề STEM của cán bộ quản lý và giáo viên còn bỡ ngỡ khi tiếp xúc với một phương thức mới, dẫn đến thì hiệu quả của công tác giảng dạy và hướng dẫn học sinh còn chưa đạt như mong muốn. Cái hoạt động STEM thì thường là cần phải tạo ra các sản phẩm, các mô hình đối với cái trường phổ thông dân tộc bán trú và đặc biệt là 100% là con em dân tộc thì cái việc tổ chức hoạt động STEM thì cũng có những cái khó khăn.
trước khi tham gia khóa tập huấn của NASA thì tôi thật sự rất là bối rối, tôi không hiểu giáo dục STEM là gì. Tôi rất đồng cảm với tất cả các thầy cô vì hầu hết ở những trường mà tôi đã đi tới thì các thầy cô đều giống như tôi khi mà trước khi tham gia khóa tập huấn đó. Năm 2017, giáo viên Đào Thị Hồng Quyên được tham gia tập huấn 2 tuần tại Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Mỹ NASA về giáo dục STEM. Đây cũng là bước ngoặt lớn, thay đổi suy nghĩ và định hướng công việc sau này của chị. Các hoạt động trong chương trình tập huấn của Cục Hàng không và Vũ trụ Hoa Kỳ vô cùng đa dạng. Và trong đấy thì ngoài những cái phần liên quan tới vũ trụ, tên lửa hay là robotics thì còn một phần rất là lớn liên quan đến thiết kế kỹ thuật và hoàn toàn là dùng những cái vật liệu rất là rẻ tiền và dễ kiếm. Thì tôi cảm thấy rằng đó là hoàn toàn những việc mà mình có thể triển khai và mình có thể chia sẻ được với đồng nghiệp của mình. Đây cũng chính là hướng tiếp cận mà Liên minh STEM Việt Nam lựa chọn. Các trí thức ưu tú đã thành lập liên minh từ năm 2014. Suốt nhiều năm liền, họ đã cùng nhau đồng hành trong các chương trình tình nguyện nhằm phổ cập giáo dục STEM tại các vùng nông thôn, vùng sâu vùng xa, mà sau đó cô giáo Hồng Quyên đã tham gia. Nhiều đợt tập huấn đã được tổ chức để làm rõ định hướng giáo dục STEM là gì và có thể triển khai ra sao ở điều kiện tối thiểu. Hiệu quả có đạt được hay không phụ thuộc vào việc liệu các giáo viên có sẵn sàng tiếp thu và thay đổi toàn bộ tư duy về dạy học. Em chuẩn bị bi mang lên đây nhưng mà lên đây thấy quả mận, vừa nãy ngồi lọc ra được 3 quả rất vừa, nhét vào đây 2 viên bi. Trong trường hợp mình không có bi thì mình có thể dùng mận đúng không ạ? Thầy nghĩ là mình có thể dùng khác được không? Có. Ví dụ ạ? Nói chung là cái ngoài mận ra thì cái vật nào mà có chẳng như là có bóng bàn được. Các cái vật nào tròn, hình tròn và hình cầu. Tròn, cầu và phải tương đối bằng nhau đúng không ạ? Đây, xong rồi lại Một cái mô hình sản phẩm STEM ngày hôm nay ấy, thì nó rất là thân thiện và có hiện hữu xung quanh chúng ta. Nó rất là gần gũi thôi, dễ kiếm, dễ tìm và gần như có thể là nhiều khi những cái sản phẩm đó có thể coi là không đồng. Thì dần dần là mình đã được có những cái thay đổi trong cái suy nghĩ ban đầu của mình, là mình sẽ lựa chọn những cái ý tưởng mà nó đơn giản thôi, và đặc biệt là có thể sử dụng những cái vật liệu hoặc là như bộ môn mình đang dạy là hóa học, là những cái hóa chất sẵn có rẻ tiền. Hình thức giáo dục này nó cũng rất là phù hợp đối với học sinh, và đặc biệt là phù hợp với những học sinh mà đang học tập ở những vùng khó khăn và thiếu thốn về cơ sở vật chất ở nhà trường như nhà trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Hồng Phong, huyện Bình Gia. Bây giờ thì em lại thích môn học tự nhiên hơn và thấy môn tự nhiên dễ hiểu, dễ tiếp thu và thích thú với môn học tự nhiên. Các em học sinh lớp 7 của trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học và trung học cơ sở Vĩnh Yên được học về lập trình robot cách đây chỉ hơn 1 tháng. Và giờ đây, các em đang thực hiện tốt phần thi của mình trong cuộc thi lập trình và điều khiển robot của huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn. Là một huyện miền núi có điều kiện đặc biệt khó khăn, nhưng kỹ năng về lập trình robot đã được phổ cập ở toàn cấp trung học. Nhiều trường đã đạt thành tích cao trong lĩnh vực này. Làm thế nào để một huyện có điều kiện đặc biệt khó khăn triển khai phổ cập được một lĩnh vực cần sự đầu tư lớn như vậy? Robot này có thể nhào lộn, có thể đạp cũng không đổ. Đấy, tức là đi trên tuyết cũng không trượt. Chúng ta có thể thấy là trong bệnh viện thì có những cái robot như là robot phẫu thuật. Trong công nghiệp thì có cả một cái nhà máy toàn robot thay cái vai trò công nhân đứng ra làm sản xuất. Và trong cuộc sống thì chúng ta có thể rất gần gũi nhìn thấy robot hút bụi, robot lau nhà hay là ngay cả những robot nấu ăn. Như thế là robot đã hiện diện mọi nơi trong cuộc sống. Nó sẽ kéo theo rất là nhiều những cái phụ trợ cho ngành robot. Và trong tương lai thì đây sẽ là một ngành có thể sẽ là rất là hot. Cơ sở vật chất còn thiếu thốn, giáo viên cũng còn chưa được tiếp xúc, chưa được đào tạo trước đây. Thế thì chúng tôi sẽ tiếp cận từ cái câu chuyện là xây dựng xung quanh đó một cái hệ sinh thái, từ cái việc đào tạo giáo viên,
cho đến các cái câu chuyện là tổ chức các cuộc thi robot, truyền cảm hứng cho học sinh, và từ đó giáo viên có thể là dạy được nhiều học sinh hơn nữa. Và về giải pháp thì chúng tôi có thể sử dụng nhiều loại robot khác nhau, phù hợp với từng cái mục tiêu. Ví dụ cái mục tiêu để có thể là có một cái chi phí vừa phải thì chúng tôi sử dụng những loại robot mà tự chế trong nước. Đấy, điển hình như là con KCBot. Phần lớn robot đã được Liên minh STEM Việt Nam kết nối nhà hảo tâm, cựu học sinh để trao tặng cho các trường. Mỗi trường chỉ có từ 1 tới 2 robot thật. Sau đó sẽ triển khai dạy trên robot ảo để phổ cập và tiết kiệm chi phí. Chiến lược này đã giúp huyện Bình Gia phổ cập về lập trình robot chỉ trong thời gian ngắn. Với trường Trung học phổ Bình Gia, trên 90% là học sinh thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Do vậy thì nhà trường cũng rất là nỗ lực, quyết tâm và chủ động kết nối, tìm hiểu để có thể triển khai được tốt nhất cho các em học sinh, được thụ hưởng những cái hoạt động giáo dục, rồi những cái tiếp cận những cái quá trình về tin học, được công nghệ chuyển đổi số. Hiện nay 100% các đơn vị nhà trường cũng đã được tập huấn và cũng đã có triển khai các hoạt động giáo dục STEM theo đúng định hướng của công văn 3080 của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Không chỉ ở riêng huyện Bình Gia, giáo dục STEM được phổ cập trên toàn tỉnh Lạng Sơn bởi ứng dụng khoa học công nghệ, đặc biệt là chuyển đổi số, kinh tế số là lĩnh vực tỉnh Lạng Sơn đặc biệt quan tâm. Trong năm 2021 và 2022, Lạng Sơn đã lọt top 10 và top 5 tỉnh thành chuyển đổi số tốt nhất cả nước. Lạng Sơn là một tỉnh miền núi biên giới có xuất phát điểm thấp. Thì tỉnh Lạng Sơn đã xác định là trong cái xu thế chuyển đổi số thì Lạng Sơn phải bứt phá để đi đón đầu. Và đặc biệt trong cái giáo dục STEM thì chúng tôi cũng tạo ra những cái nguồn nhân lực trong tương lai của tỉnh Lạng Sơn để tiếp tục phát huy những kết quả chuyển đổi số của tỉnh đã đạt được trong thời gian vừa qua. Năm 2019 thì Ủy ban nhân dân tỉnh thì đã phê duyệt một cái đề án, đó là đề án thí điểm triển khai giáo dục STEM trên địa bàn tỉnh. Có chính sách cụ thể và tận dụng tốt các nguồn lực xã hội đã giúp tỉnh Lạng Sơn có khởi đầu tốt trong phát triển nguồn nhân lực về khoa học công nghệ. Và sự phối hợp từ các địa phương vùng sâu vùng xa như vậy cũng giúp Liên minh STEM thực hiện được mục tiêu của mình. Những gì mà chúng tôi đạt được thì có thể kể đến ở trong những cái việc ví dụ như là đào tạo tập huấn cho giáo viên. Chúng tôi đã triển khai hàng chục nghìn lượt đào tạo tập huấn cho các thầy cô tại các khu vực nông thôn miền núi từ các tỉnh rất là khó khăn như Hà Giang, Yên Bái, Lào Cai, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn. Chúng tôi đã đưa được rất nhiều những cái hoạt động liên quan đến công nghệ cao, ví dụ robotics, và dạy cho ngay cả những học sinh dân tộc thiểu số. Đấy là một trong những cái điều mà ngay cả bản thân học sinh thành phố đôi khi cũng chưa có nhiều học sinh được tiếp cận. Tuy nhiên ở cái chính sách vĩ mô thì chúng ta cần phải có một cái chính sách về giáo dục STEM nó khá là cụ thể và chi tiết. Giáo dục STEM mà nó đúng bản chất của nó thì với các cái tư duy giải quyết vấn đề như vậy thì nó nâng cao được cái tính đa dạng của từng vùng, từng quốc gia, và mỗi vùng, mỗi quốc gia là có thể tận dụng được cái lợi thế cạnh tranh của mình trong cái phát triển đấy, chứ mình không nhất thiết là chúng ta phải đi theo ai đó, mà như vậy là chúng ta giữ được cái tự chủ cả về giáo dục, cả về kinh tế, cả về xã hội. Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã nhắc tới các cụm từ khoa học, công nghệ cũng như cách mạng 4.0. Vào năm 2019, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 52 về một số chủ trương chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ 4, thể hiện rõ ràng sự quan tâm của Đảng và Chính phủ trong lĩnh vực này. Việc phát triển nguồn nhân lực sẽ là mảnh ghép cuối cùng để đưa khoa học, công nghệ thực sự trở thành động lực để phát triển kinh tế, xã hội của Việt Nam.